Paris hào hoa nghệ thuật, khởi nguồn từ sông Sen huyền thoại, một Monaco giàu có và sầm uất bậc nhất châu Âu, tọa lạc bên bờ Địa Trung Hải. Như mọi thành phố phồn vinh, đều được sinh ra từ những dòng chảy sinh khí tràn đầy. Giờ đây, bên dòng cả cấm yên bình, sẽ xuất hiện một biểu tượng mới của thành phố Hồ Chí Minh. Sài Gòn, siêu phẩm căn hộ hạng sang được kiến tạo bởi Sunshine Group, chủ đầu tư vừa giành được giải thưởng top 10 doanh nghiệp tiêu biểu châu Á, top 10 thương hiệu được tin dùng nhất châu Á năm 2019, top 10 nhà phát triển bất động sản dẫn đầu Việt Nam năm 2018. Sunshine City Sài Gòn, dự án dẫn đầu xu thế xanh, thông minh, được xây dựng theo mô hình compound khép kín, nơi quy tụ mọi tinh hoa và tiện nghi trong một quần thể. Là lời tuyên ngôn về một cuộc sống bền vững, trong lành. Với địa thế gần sông, gần Mỹ, hội tụ sinh khí tài lộc, chính tòa tháp thiết kế hiện đại, ngập tràn ánh sáng với trọn vẹn view sông, view thành phố, trải dài qua tầm nhìn panorama đắt giá. Sunshine City Sài Gòn được hưởng trọn vẹn tiện ích có sẵn của khu đô thị Phú Mỹ Hưng và các vùng lân cận. Với đó là chuỗi tiện ích đẳng cấp đặc trưng của một dự án căn hộ hạng sang. Sở hữu một căn hộ tại Sunshine City Sài Gòn cũng chính là sở hữu một kỳ quan sống tinh hoa với ngôn ngữ thiết kế theo phong cách và tiêu chuẩn châu Âu, hội tụ những giá trị đỉnh cao. Vị thế thượng lưu, gia nhập thế hệ công dân tiên tiến toàn cầu với hệ sinh thái Sunshine, đậm dấu ấn công nghệ 4.0 dành riêng cho cư dân Sunshine City Sài Gòn. Chỉ dừng lại ở đó, Sunshine City Sài Gòn đảm bảo chắc chắn tiềm năng sinh lời từ đầu tư dài hạn và cho thuê căn hộ. Tâm điểm phồn hoa mở ra thiên đường sống xanh, tận hưởng trọn vẹn hệ thống dịch vụ tiện ích và đỉnh cao công nghệ. Một bước chạm tới chuẩn mực sống thượng lưu. Sunshine City Sài Gòn, tinh hoa châu Âu, khởi đầu thịnh vượng.